Xin chào các bạn! Chào mừng các bạn đã quay trở lại với khóa nền tảng tiếng Anh từ A đến Z của Step Up English. Mình là Hoàng Ngân và chúng ta đang ở chặng số 3, chặng giao tiếp cơ bản. Các bạn ơi, hôm nay chúng ta đến với bài học cuối cùng của chặng giao tiếp cơ bản rồi và cũng là bài cuối cùng trong khóa nền tảng tiếng Anh từ A đến Z này. Bài ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về một chủ đề mà mình nghĩ là sẽ rất hữu dụng đối với các bạn nhé. Đấy là job interview. Job interview. Phỏng vấn xin việc. Các bạn đã bao giờ đi phỏng vấn xin việc bằng tiếng Anh chưa? Và nếu chưa bao giờ đi phỏng vấn xin việc thì liệu các bạn có tò mò, có muốn biết những câu hỏi phỏng vấn xin việc bằng tiếng Anh là gì không? Nào, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu nhé! Các bạn ơi, vì bài học này hơi đặc thù một chút là chúng ta sẽ học những câu hỏi để có thể có được một cái phỏng vấn xin việc thật là hoàn thiện. Và đây cũng là bài học cuối cùng ở trong chặng này, cho nên là mình sẽ nói khoảng 80% là bằng tiếng Anh. Nhưng các bạn đừng lo nhé, sẽ luôn luôn có phần subtitle để hỗ trợ các bạn trong việc đọc và hiểu đấy. Và nếu như có phần nào khó quá thì yên tâm là mình sẽ nói lại bằng tiếng Việt. Okay, are you ready? Let's go! So before we're having any interview, I just wanted to tell you that the specific words you choose are not important. What's important is your mindset. You're only as powerful as you believe yourself to be. Other people will able to see it only when you see it yourself. Alright, so let's get started with 8 common interview questions. Number 1, tell me a little bit about yourself. Tell me a little bit about yourself will be the first question that you have to face in any kind of interview. So I know it sounds a little strange, but please do not talk about yourself. Do not talk about your daily life and your personality. They don't want to know what's your hobby. They don't want to know what's your favorite color. What they do want to know is what your qualifications, what your degrees, what your experiences, and why you are the perfect candidate for this position. So to answer this question, you should tell them what university do you go to? And if you graduated, please tell them what university did you graduate from? Và để trả lời cái câu hỏi này thì chúng ta sẽ sử dụng cấu trúc như sau. I study at và cộng với tên trường. Ví dụ, I study at Hanoi University. I study at Hanoi University. Tôi học ngành gì thì mình sẽ dùng cấu trúc là I major in. I major in. I major in business administration. I major in business administration. Tiếp theo, tôi tốt nghiệp từ trường nào thì mình sẽ sử dụng cấu trúc là I graduated from và cộng với tên trường. I graduated from. Ví dụ, I graduated from Hanoi University. I graduated from Hanoi University. Tôi tốt nghiệp trường Đại học Hà Nội. Next, you might want to tell them what qualifications do you have for the job. Remember, for the job. Whatever kind of qualifications is not relevant, just throw them away. Right? So the next question that you might want to answer yourself is, what university degrees do you have? What university degrees do you have? For example, I graduated with a degree in information technology at Ho Chi Minh University. Tôi tốt nghiệp với bằng cử nhân ở khoa công nghệ thông tin của trường Hồ Chí Minh. I graduated with a degree in information technology at Ho Chi Minh University. Question number 2. Where do you see yourself 5 years from now? Or where do you see yourself in 5 years? Before answering this question, I think you might want to know why are they asking this question in the first place. They want to be sure that you'll be in a long term. So if you're tended to run a business in the next 5 years, it may be a good idea to not mention it in your answer. The interviewers want to understand more about your career goals and how this position would fit your grand plan. They want to understand about your career goals because they want to hire someone that is, motivated, proactive, and likely to stick around and work hard if hired. So here are some examples you can use. I'm driven to be the best at what I do, and I want to work somewhere where I'll have opportunities to develop my skills, take on interesting projects, and work with people I can really learn from. Some of the most innovative thinkers in the industry work here, and that's a big reason why I would love to build a career here. Number 3. What is your strength?
Or what are your strengths? When answering this question, please find a skill or core value that you have that might fit or that might, matches up with the job description. If you don't know what's your strength, you can look over the job description to know what the responsibility and trying to think, do you have any traits or personality that matches up with the job? Number 4, what is your weakness or what are your weaknesses? When you're being asked this question, please don't say something like this. Oh, weaknesses. I work too hard. I only take a shower once a week. I'm a nose picker. I don't have any weaknesses. Well, everybody have weakness. And if you're trying to say that you're not, the interviewer will think that you're not teachable, you can't improve, and you're really hard to work with. So please follow these 3 steps. Step 1. Talk about a weakness that you're overcoming or you are already overcome. Step 2. Tell them what action you're taking or what you're already taken to overcome the weakness. Step 3. Say what the results are of your efforts to conquer the weaknesses. So here are some examples that you can follow, and you can write it down if you think it's useful. Example 1. I used to arrive late to work, but now I set my alarm 30 minutes earlier than I did before so that I can always go to work in time. Example 2. I don't speak English very well yet, but I'm now taking a class at Step Up English Center. I can already understand more, and people are telling me that I'm doing better than I did before. I know that my English will continue to improve. Question number 5. Why should we hire you? Why should we hire you is a tough question. You can make it easier by convincing him that you can do the work and deliver exceptional results. You will fit in beautifully and be a great addition to the team. You possess a combination of skills and experiences that make you stand out from the crowd. Step 1. Brainstorm. To get started, review the job description. What are the most important qualifications for this position from the company's perspective? What makes me different from the typical candidate? Step 2. Choose some bullet points that make the strongest argument for you. Don't write the script to memorize. Each bullet will describe the selling point with a brief explanation and example for context. Step 3. Practice. Once you feel pretty good about the points you want to make, it's time to practice. Again, it's not a good idea to memorize a script. You can end up sounding like a robot or feel more nervous because you're pressured to remember specific wording. The better approach is to capture your bullet points, study them, and then practice until you feel comfortable talking about them off the cuff. Your answer should come out a little bit different each time, but it should always cover the points that you want to make. Oh, and one thing I need to remind you. It's very important to make they believe in you, in your abilities, and your commitments. So let's take a look at this example. I think I have the right personality and skills, and I also have experience and motivation. I think with my excellent experience, I can contribute to your company's success. Number 6. Why did you leave your previous job? Or why did you leave your last job? Interviewers will be interested in your current or recent position. And please do not tell them you left because you hate the boss, because the boss is bossy. Please don't tell them you've been fired or why you've been fired. My company was downsizing because of the economy, so I was laid off. Other people has been there for 5 years. I just been there for 2, so I've been laid off first. The next common question is, what's your expected salary? Or what's your salary expectation? If you don't want to come straight, just
offer a range. You can create your own range based on your research. Well, you can say that you are flexible, or maybe you can think of your current salary to offer a range. And do you think that it's time to give yourself a raise? Give yourself a raise. Think about what you would consider a fair raise from your current employer, and that could be a good low-end starting point for the new job. Or ratchet up your current pay by as much as 15 to 20%, which gives you an incentive to switch companies and is still within a reasonable range for your industry and level of experience. Only give numbers you'll be happy with. Remember, only offer a range that you find acceptable and gives you the means to support yourself and your family if you have one. Now let's take a look at this example. My salary range is quite flexible. I would, of course, like to be compensated fairly for my decade of experience and award-winning sales record. However, I'm very open to discussing specific number once we have discussed the details of the position. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với những cái tips mà khi đi phỏng vấn chúng mình sẽ chắc chắn rất cần. Đầu tiên, khi đi phỏng vấn thì các bạn nhớ nhé. Be smart. Be smart. Be smart ở đây là gì nhỉ? Tức là chúng ta không phải là hãy tỏ ra thông minh, mà là mình hãy ăn mặc một cách làm sao nhìn cho sáng sủa và nhìn thật lịch sự. Ví dụ như các bạn nữ thì các bạn có thể hoàn toàn mặc áo sơ mi và sau đấy không phải mặc quần bò đâu nhá, mà mình mặc một chiếc váy zip chẳng hạn. Còn các bạn nam thì các bạn có thể tìm một chiếc sơ mi hoặc là một chiếc quần Âu, sau đó đi một cái giày thể thao nhẹ nhàng, một cái giày Tây thôi. Nói chung là mình ăn mặc làm sao hãy thể hiện mình là một phong cách lịch sự và sáng sủa. Đừng mặc những quần áo như kiểu đường phố, và cũng đừng mặc quần bò rách hay là quần kiểu áo ba lỗ đi đến cuối cuộc phỏng vấn của các bạn nhé. Number 2, keep good eye contact. Eye contact có nghĩa là giao tiếp bằng ánh mắt. Khi mà các bạn đi phỏng vấn ý, thì chẳng có một người phỏng vấn nào mà lại mong muốn nhìn ứng viên của mình lúc nào cũng nhìn chằm chằm tôi kiểu là em xin chào phỏng vấn viên, em sinh năm bao nhiêu, em là tên đấy. Các bạn hãy tự tin nhìn thẳng vào mắt người ta. Còn nếu như các bạn không tự tin nhìn thẳng vào mắt người ta ấy, thì các bạn hãy nhìn này, đây là đôi mắt đúng không? Thì chúng ta hãy nhìn vào cái khoảng giữa mũi. Khi mà mình nhìn vào cái khoảng giữa mũi này thì người đối diện cũng sẽ có cảm giác như là các bạn đang nhìn vào mắt người ta vậy. Và hãy nhớ là cái eye contact này nó rất là quan trọng trong cái việc của mình thể hiện cái sự tự tin của mình. Đừng nhìn lên trần nhà như này, và cũng đừng nhìn xuống dưới đất như này. Hãy nhìn thẳng vào mắt người ta. Còn nếu không nhìn thẳng thì nhớ nhá, nhìn thẳng vào giữa mũi này. Đấy, cảm giác làm sao cho người ta biết rằng là mình đang nói chuyện với người ta, để thể hiện rằng là mình tôn trọng người nói chuyện với mình. Ok. Number 3, handshake. Handshake có nghĩa là bắt tay. Và cái này cũng rất là quan trọng khi các bạn đi phỏng vấn xin việc. Và các bạn nhớ nhá, là không được để cái tay của mình nắm chặt quá làm người ta cảm giác khó chịu, nhưng mà cũng không được lỏng lẻo quá làm người ta cảm giác như là mình không tôn trọng người ta. Tức là làm sao cho mình phải nắm hai cái tay này vừa phải này, nó không chặt quá mà nó cũng không lỏng quá, mà nó cũng không được tách ra quá mà nó cũng không được gần quá. Đấy, được chưa? Cứ ở một cái vị trí cố định và hãy nắm giật một phát thế này, khoảng 3 cái, 1, 2, 3, đấy là được. Sau đấy sẽ nói hello, xong rồi nói tên của mình như là mình đã giới thiệu các bạn trong bài đầu tiên ấy. Ví dụ nhá, có mỗi một cái tay nó cũng khổ ghê cơ. Good morning Mrs. Đại. Good morning Mrs. Ngân. Đấy, ví dụ như vậy. Và nhớ rằng các bạn có làm gì thì làm hay cũng phải để cho tay mình thật là khô rồi nắm tay người ta nhé. Chẳng ai muốn nắm tay một cái tay ướt nhẹp vì các bạn đang kiểu rất là run sợ khi mà phỏng vấn đâu. Nhớ đấy. Sell yourself. Sell yourself, bán thân. Không phải đâu, mình đùa đấy. Sell yourself ở đây có nghĩa là, ví dụ như mình có sell a phone, tức là bán điện thoại đúng không? Sell a watch có nghĩa là bán đồng hồ đeo tay. Khi mà bán các cái gì đó thì thường các bạn sẽ làm gì? Các bạn sẽ nói lên những đặc tính tốt nhất của cái sản phẩm mà các bạn đang bán để cho người khác có thể mua đúng không? Vậy thì sell yourself cũng y như vậy. Bạn sẽ nói lên những cái gì mà mình làm tốt nhất, những cái đặc tính tốt nhất của mình này, những cái bằng cấp mà mình cảm thấy là nó là cao nhất để phù hợp với cái vị trí này. Sell yourself ở đây không có nghĩa là bán thân, mà có nghĩa là nói lên tất cả những điểm tốt của mình để cho người khác nhìn thấy và người ta muốn tuyển dụng bạn. Tips number 5. Listen. Listen có nghĩa là gì à? Nghe đúng không? Và hãy nhớ là luôn luôn lắng nghe nhà tuyển dụng nhá. Không ai muốn phỏng vấn một người mà khi đi phỏng vấn lại không lắng nghe nhà tuyển dụng. Bạn lắng nghe người ta để khi mà có bất kỳ một câu hỏi hay là tình huống gì xảy ra thì bạn có thể trả lời ngay lập tức. Next is number 6. Don't waffle. Don't waffle. Waffle ở đây là gì? Là một cái bánh.
Không phải đâu, waffle có hai nghĩa, một nghĩa là cái bánh waffle nhìn nó như thế này này. Còn một nghĩa nữa, có nghĩa là kiểu talk too much. Waffle is talk too much. You're too talkative. Khi mà bạn nói nhiều quá thì người ta gọi là waffle. Ví dụ nhá, khi nhà tuyển dụng hỏi bạn một câu hỏi là bạn có thể nói cho tôi biết về thế mạnh của bạn được không nhá? Thế mạnh của tôi là ôi dồi tôi hát hay lắm ngày xưa hồi còn bé hồi cấp 1 tôi đi hát tôi được giải hát quốc gia đấy. Xong đến cấp 2 em được giải toàn quốc và xong đến cấp 3 em lại được giải quốc gia tiếp. Đấy, em hát hay như thế em nghĩ thế mạnh của em là hát. Don't talk like that. Don't waffle. Đừng nói nhiều quá. Hãy tập trung vào những thông tin mà bạn muốn đưa đến nhà tuyển dụng. Number 7 is body language. Body language. So remember, 80% of communication is body language. 80% của những cái giao tiếp thường ngày là body language. Body language là gì? Là những cái cử chỉ tay chân này, rồi mắt mũi, hành động của mình, lắc đầu, gật đầu này. Tất cả mọi thứ đều là body language. Ví dụ như khi bạn đi phỏng vấn thì không ai muốn phỏng vấn một người mà ngồi như thế này. Xin chào nhà tuyển dụng, tôi là này kia, đúng không ạ? Nhìn rất là bất lịch sự, cho nên là khi đi phỏng vấn thì các bạn hãy ngồi thẳng lưng lên này, rồi tất cả những cử chỉ hành động của mình hãy cư xử làm sao cho thật đúng mực và thật là lịch sự nhé. Number 8, ask questions. Ask questions. Hãy nhớ là khi đi tuyển dụng thì người ta muốn được tương tác với bạn nhiều hơn để người ta hiểu rõ xem bạn là người như thế nào. Thì tại sao mà mình lại ngần ngại hỏi những cái câu hỏi cho nhà tuyển dụng nhỉ? Ví dụ như là khi mà tôi được tuyển thì bao giờ bên chị muốn tôi bắt đầu làm việc? If I get the job, when would you like me to start? Ví dụ như vậy, tức là khi mà mình hỏi câu hỏi thì người ta cũng cảm giác là người ta đang được tương tác. Và các bạn ơi, mình khuyên là các bạn đừng nên đến muộn nhé, tại vì cái ấn tượng đầu tiên rất là quan trọng. Đến muộn cái buổi đầu tiên thì cái sự ấn tượng của người ta đã giảm xuống 90% rồi, tức là bạn chỉ còn 10% cơ hội thôi. Ok, và thời gian lý tưởng nhất để có thể đến nơi tuyển dụng để làm 10 đến 15 phút trước khi bắt đầu buổi phỏng vấn của bạn. Và nếu như bạn chưa rõ là công ty đấy ở đâu thì bạn hãy check địa điểm trước khi mà mình đến. Tiếp theo là hãy nhớ đặt đồng hồ báo thức, đừng để quên thời gian phỏng vấn nhé. Prepare. Prepare before the interview. Prepare có nghĩa là chuẩn bị trước buổi phỏng vấn. Bạn cần chuẩn bị những gì? Bạn đi phỏng vấn và người ta hỏi bạn là bạn đã biết gì về công ty của chúng tôi? Em chưa biết gì cả. Khi mà nghe một câu trả lời như vậy thì liệu rằng bạn là nhà tuyển dụng, bạn có muốn tuyển không? Và tip cuối cùng mình muốn nhắc đến các bạn đấy là stay away from your phone. Stay away from your phone. Khi mà bạn đi phỏng vấn thì chắc chắn rằng bạn sẽ được nhà tuyển dụng mời ngồi ở một vị trí nào đó để chờ trong khoảng từ 5 đến 10 phút. Thì mình thấy rất nhiều người sẽ mở điện thoại ra để gọi là gì nhỉ? Check Facebook này, rồi lướt web này, rồi gọi điện này hoặc là nhắn tin. Thì trong cái khoảng thời gian này mình khuyên rằng các bạn không nên sử dụng điện thoại và hãy tránh xa chiếc điện thoại của mình. Tạo cho mình một phong thái thanh lịch và hãy khẳng định với nhà tuyển dụng rằng tôi đã sẵn sàng để phỏng vấn, tôi ngồi chờ một cách rất lịch sự và tôi không bật điện thoại. Cùng lắm thì trong khoảng thời gian này bạn hãy mở điện thoại ra và bật nó về chế độ yên lặng để trong khi phỏng vấn thì không có một tiếng chuông nào kêu lên để cản trở cái việc phỏng vấn của bạn. Các bạn ơi, thật là nhiều câu hỏi đúng không ạ? Mặc dù rất là nhiều câu hỏi nhưng mình cũng đã chia sẻ hết cho các bạn những kiến thức và những tips cần thiết để mình có thể có được một cái cuộc phỏng vấn xin việc thật là thành công và thật là hoàn hảo rồi. Vậy thì bây giờ các bạn đã sẵn sàng để thử cùng mình xem là test xem cái phỏng vấn xin việc của mình nó sẽ như thế nào chưa? Mình cũng biết là lần đầu nghe những cái câu hỏi này và cũng chưa đi phỏng vấn bao giờ nên Hoa cũng có vẻ hơi lo lắng đúng không? Và chắc là mình cũng biết là tình trạng chung của các bạn cũng sẽ như vậy. Hay là bây giờ thế này, mình sẽ cùng với các bạn thử đi phỏng vấn xin việc và mình có một anh chàng người nước ngoài. Anh ấy cũng đang rất sẵn lòng để có thể thử thách chúng ta cũng như là thử thách bạn Hoa của chúng ta để xem bạn ấy hiểu được bao nhiêu phần trăm những câu hỏi vừa rồi. Thế nhưng mà mình nghĩ là trước khi đi phỏng vấn thì Hoa có nên thay áo một chút không nhở? Mình nên get dressed, thay một bộ nào đấy nhìn lịch sự hơn một chút chẳng hạn. Thank you for joining me today. Yeah. I'll be conducting the interview. My name is John Marshall, and you are? And I'm Hoa. Nice to meet you. Nice to meet you too. I have a few questions for the interview. Yeah. Okay, the first one is, tell me a little bit about yourself and your educational background. Yeah, my name is Hoa and I'm from Hanoi. I graduated the Diplomatic Academy Vietnam a year ago, majored in international relations.
and I'm working as an English teacher. I would describe myself as a fun, loving, and humorous person. Great. So you've described yourself. Now I want to know what your previous employers and coworkers think about you. What would they say? They said I have a sense of humor. And they would think I'm a responsible teacher and a hard worker. Yeah. Các bạn ơi, vậy là bài học của chúng ta đến đây là kết thúc rồi đấy. Và đây cũng là kết thúc luôn cho khóa nền tảng tiếng Anh từ A đến Z. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành cùng Step Up English trong suốt chặng đường vừa qua. Chúc các bạn sẽ thành công trong chặng đường chinh phục tiếng Anh của mình nhé. Xin chào!